anh, các chị, các cô, các chú nhá. Giờ con tắt tiếng. Viện Thi Anh, thì con làm việc cho giáo phận vùng 95 này, Vạn Đùa, là linh mục của giáo phận. Dạ vâng. Thì con đã chịu chức được 7 năm rồi. Trước khi về đây thì con là làm việc ở giáo sư chính tòa cung tòa trong vòng 5 năm, xong rồi mới về đây được 2 năm. Về nhưng mà do dịch Covid cho nên là cũng chưa có làm gì được nhiều cho đến tháng thì mới bắt đầu phổ biến việc sùng kính áo Chúa tới cho người Việt Nam thôi. Nhưng mà người Việt Nam mình thì mới biết, chứ còn người Pháp thì người ta biết từ năm 800 tới giờ kìa. Rất là nổi tiếng trong giáo hội của nước Pháp và giáo hội trên toàn thế giới. Cái áo này là nổi tiếng bởi vì là được các thánh sử Tin Mừng nhắc đến rất là nhiều, nhất là lúc Chúa bị đóng đinh. Thì trước hết là rồi em xin có lời cảm ơn chị Mỹ Ly đã đứng ra tổ chức và kêu gọi mọi người tới không, và cùng với tất cả những người tham gia trong ban tổ chức, trong ban đón tiếp. Voilà. Tout d'abord, permettez-moi de me présenter. Je suis le père Théane. Donc, je suis prêtre de cette paroisse. Il y a le recteur du sanctuaire, et puis moi, je suis voilà, vicaire, son vicaire. On est 2 vicaires. Donc, voilà, je suis en France depuis 16 ans. J'ai suivi la formation pour être prêtre au séminaire de Paris pendant 9 ans. Donc, je suis prêtre depuis 7 ans. Donc, ma première mission, c'était à la paroisse de la cathédrale de Pontoise. Et ça fait seulement 2 ans que je suis ici. Comme je vais le dire en vietnamien, avec la crise sanitaire, j'ai pas pu faire beaucoup de choses pour le sanctuaire. Voilà. Mais pendant l'épidémie, j'ai pu organiser une grande rencontre de la vénération de la Sainte Unique. C'était au mois de mars. Certains parmi vous étaient présents. Connu dans le monde chrétien et même dans le monde scientifique. Pourtant, voilà, les Vietnamiens connaissent très peu ce trésor précieux de l'Église catholique. Aujourd'hui, je vais vous présenter d'abord l'histoire de la Sainte Unique, et après, grâce à une vidéo réalisée par la chaîne KTO. La chaîne KTO a fait beaucoup de vidéos, ainsi que tous les médias français et puis universels qui ont fait beaucoup de reportages, beaucoup de vidéos lors des journées de l'Ostension en 2016. Qui était présent à l'Ostension en 2016? Levez la main. Ai đã hiện diện cái lúc mà trưng áo Chúa năm 2016? Có thể giơ tay để cho con biết là có đông. Voilà. Vous êtes minoritaire, donc beaucoup ignorent ça. Alors que c'était un événement qui a fait bouger l'Église de France et universelle. C'était les photos de l'Ostension 2016. Voilà, vous avez pu apercevoir les photos. C'était un événement très important. Ouais. Alors, tout d'abord, l'histoire de la Sainte Unique. Donc, cái đài KPO đã thực hiện rất nhiều đoạn video, trong đó có một đoạn video nói về lịch sử, tìm hiểu về lịch sử của áo Chúa, tại sao áo Chúa lại có mặt tại Argenteuil. Có một cái diaporama để giới thiệu cho mọi người về những cái bằng chứng nghiên cứu khoa học về áo Chúa. Tất nhiên những cái bằng chứng khoa học nó không có tầm quan trọng về mặt đời sống thiêng liêng, bởi vì đã rất nhiều người qua bao nhiêu thế kỷ đã đến đây cầu nguyện áo Chúa và đã được đón nhận được những ân sủng từ áo Chúa. Có rất nhiều người đã cầu nguyện và cái lời nguyện đã được Chúa đáp trả. Cho nên những cái bằng chứng khoa học thì nó chỉ xác thực được một phần nào thôi, thêm vào. Nhưng mà cái giá trị tâm linh thì nó
luôn luôn là vững chắc, luôn luôn là có thực. Réalisé par la chaîne catholique KTO, voilà, très court, environ à peine 5 minutes, comme c'est rapide, c'est court, très condensé. On va se concentrer pour bien regarder. D'Argenteuil, mais c'est aussi sur le blason d'Argenteuil depuis longtemps. Sainte tunique est en plein milieu de ce blason, puisque la basilique est construite depuis plus de 150 ans, avant la loi de 1909. Donc la Sainte Tunique appartient à la ville d'Argenteuil. Alors, comment cette Sainte Tunique est-elle arrivée à Argenteuil et quelle est son histoire? Selon l'évangile de Saint Jean au chapitre 19, lors de la crucifixion du Christ, les gardes se sont partagés ses vêtements, dont sa tunique, décrite comme sans couture, tissée d'une pièce à partir du haut. Près de 800 ans plus tard, on retrouve la trace d'une Sainte Tunique du Christ dans les trésors de l'impératrice de Byzance, Irène. Pour protéger son empire, fragilisé par les guerres, elle aurait alors voulu s'allier à Charlemagne, nouvel empereur des Romains, en lui offrant sa plus précieuse relique, la Sainte Tunique. Le père Cario, recteur de la basilique d'Argenteuil, nous explique pourquoi la tunique est arrivée jusqu'ici. C'est que Charlemagne a sa fille qui est moniale au monastère Notre-Dame de l'Humilité de l'Incarnation, c'est quand même assez beau et assez prédestiné comme nom, à Argenteuil. Et donc, il y a une grande fresque dans l'église du 19e siècle qui représente l'empereur lui-même venir. On n'est pas du tout sûr qu'il soit venu lui-même, mais on sait qu'entre 800 et 812, c'est là où elle devient argenteuillaise, cette tunique. Un petit détail que j'aime bien, c'est sur le reliquaire en ivoire, il y a 3 motifs. Il y a 2 anges, à gauche et à droite, et au milieu, on voit la Sainte Vierge en train de tisser. Parce qu'il y a aussi une autre tradition à propos de la tunique d'Argenteuil. On la considère aussi comme une relique mariale, parce que dans la tradition juive, dans la société juive de l'époque, ce sont les mères qui tissent le vêtement de leur fils. Depuis le IXe siècle, la tunique n'a jamais quitté Argenteuil. Des invasions vikings aux guerres de religion, elle a traversé de nombreux périls qui culminèrent à la Révolution française. Mon prédécesseur, qui était curé de la paroisse Saint-Denis d'Argenteuil, sans doute pressé par les révolutionnaires, il a dû découper en plusieurs morceaux la tunique sans couture. J'imagine que ça doit être terrible pour lui de prendre cette décision. Il en a enterré 2 gros morceaux dans le jardin du presbytère, et puis il a fait un certain nombre d'autres petits bouts qu'il a confiés à des gens de confiance. Et quand il est sorti de prison, il a tenté de récupérer les différents morceaux d'étoffe. Il en a récupéré quelques-uns, mais pas tous. Et la légende urbaine dit qu'il y a encore à Argenteuil des familles qui possèdent des morceaux de la relique. Je leur lance un appel solennel, vous pouvez les rendre. Régulièrement depuis 12 siècles, cette sainte tunique est exposée à la vénération des fidèles sur un rythme récemment fixé tous les 50 ans. La dernière ostension, en 1984, a été marquée par une ultime péripétie pour la tunique. Elle fut volée pendant quelques semaines avant d'être restituée au curé sous le sceau du secret. Le père Marcel Guyard, qui était curé à l'époque, est mort depuis. Et il est parti avec son secret dans la tombe. Ça ne veut pas dire qu'on ne le saura jamais. Je pense qu'on le saura bientôt, je l'espère. C'est pas du tout impossible que plusieurs années après, les langues se délient. Marquée par la présence de la Sainte Tunique, Argenteuil a été longtemps un bastion du catholicisme, avant de devenir au XXe siècle une municipalité communiste pendant près de 70 ans. Aujourd'hui, c'est un quartier dont près de la moitié de la population est musulmane, qui va accueillir l'ostension de la Sainte Tunique. Je n'ai eu aucune remarque désobligeante ou négative de cette population musulmane. Et je pas possible que certains se glissent dans le flot des pèlerins chrétiens pour venir voir la chemise de Jésus, comme a dit quelqu'un dans la rue l'autre jour, ce qui n'est pas tout à fait faux d'ailleurs, plutôt un maillot de corps, mais voilà. L'ostension de 2016 marque donc une nouvelle étape dans la riche histoire entre Argenteuil et la Sainte Tunique, 1200 ans après son arrivée. À quelques... Donc, voilà une vidéo
qui nous explique l'histoire de la Sainte Tunique depuis l'évangile de Saint Jean jusqu'à aujourd'hui. Vous avez vu qu'il y a plusieurs étapes dans l'histoire de la Sainte Tunique. Notamment, elle a été gardée dans l'Empire byzantin jusqu'à l'an 800 à peu près. Donc c'était la dernière empereur ou impératrice qui ont gardé cette Sainte Tunique dans l'Empire byzantin, c'est Irène. Et lors de l'an 800, lorsque le roi Charlemagne est sacré empereur par le pape de l'époque, donc Irène est venue et elle a offert cette tunique à l'empereur Charlemagne à une condition qu'elle demande. C'est que Charlemagne envoie de l'armée pour l'aider à consolider son règne qui est fragilisé par les reins. Donc, Charlemagne a eu cette sainte tunique finalement sans faire venir l'armée parce que Irène a été renversée par les opposants avant l'arrivée de Charlemagne. Donc Charlemagne et la France a eu la Sainte Tunique gratuitement, sans payer aucun coût. Voilà. Qui est très différent avec la couronne d'épines que le roi Saint-Louis a rapporté à la France vers le XIIe siècle, mais en payant très cher, très cher, pour avoir la couronne d'épines. Bon. Bref, donc, depuis l'an 800, elle est à Argenteuil. Pourquoi? Parce qu'il y a une des filles de Charlemagne, qui est abbesse, c'est-à-dire la mère supérieure de l'abbaye des Bénédictines, de l'humilité de l'incarnation à Argenteuil. C'est juste en face de la basilique. L'abbaye, malheureusement, a été détruite lors de la guerre des religions. Voilà, malheureusement. Mais il y a encore des traces des murs de la chapelle qui sont conservés par la mairie. Maintenant, ça devient un patrimoine de la ville. Et donc, voilà, depuis l'an 800, elle est à Argenteuil, toujours à Argenteuil. Au début, c'est dans l'abbaye qui est en face de la basilique. Et quand l'abbaye a été détruite, elle est conservée dans l'église paroissienne qui est la basilique actuelle. Ok, ça c'est l'étape la plus importante. Parce qu'il y a la fille de Charlemagne qui est là. Du coup, Charlemagne a privilégié l'abbaye de sa fille. C'est pour ça qu'il n'a pas mis dans des grandes villes comme Paris, Lyon, Marseille, etc. Voilà. Mọi người có hiểu hết tiếng Pháp không ạ? Có cần phải dịch sang tiếng Việt không? Vương quốc Byzance cho tới năm 800. Và năm 800 thì bà hoàng đế, nữ hoàng của Byzance mới trao tặng cái áo này cho hoàng đế Charlemagne để nhờ Charlemagne đem quân sang giúp triều đại của bà. Nhưng mà trước khi Charlemagne đem quân sang giúp thì bà đã bị quân nổi loạn, lật đổ triều đại rồi, lật đổ ngai vàng rồi. Cho nên là Charlemagne và nước Pháp có cái áo thánh chúa mà không phải trả một xu nào, không phải mất một sinh mạng nào cả. Voilà. Et donc, après, on a vu à la Révolution française, donc le curé de l'époque, juste la veille de son arrestation, ou la veille de l'arrivée des révolutionnaires à Argenteuil, il a découpé la Sainte Tunique, qui est jusque-là sans couture. Il a pris la décision douloureusement de découper la Sainte Tunique en plusieurs morceaux pour confier chaque morceau à une personne de confiance dans la paroisse. Comme ça, il se dit, si on perd ce morceau, il y a d'autres morceaux qui vont rester. Et deux grands morceaux ont été enterrés dans le jardin du presbytère. Donc après sa libération, il a récupéré les morceaux, il a pu récupérer presque
Voilà, beaucoup de morceaux, mais pas tout malheureusement. Tiếng Việt là cái thời kỳ cách mạng Pháp đó, trước khi cha xứ này, cái đêm trước khi mà ngài biết là quân cách mạng sẽ tới, cái đêm trước hôm đó thì ngài đem cái áo này là áo không đường khâu của Chúa, ngài đã cắt ra thành nhiều mảnh để trao cho mỗi người giữ một mảnh. Thì ngài bảo nếu mà quân cách mạng tới ấy, muốn bắt thì nó sẽ muốn đốt cái áo này, nhưng mà nếu mà mất mảnh này thì còn mảnh kia, bởi vì được giao cho nhiều người. Và hai mảnh chính thì được chôn ở dưới vườn của nhà xứ đây. Thì khi mà ngài được thoát ra khỏi tù đó, thì ngài đi gom lại các mảnh nhưng mà chưa có gom đủ hết. Đó. Cho nên là trên áo Chúa có những cái lỗ hổng là do thiếu những cái mảnh đó. Il y a quelques lieux qui gardent les morceaux de la Sainte Tunique, comme Notre-Dame du Long Pont, dans le diocèse d'Ivry-Corbeil-Essonnes. Vous connaissez? Ou l'église dans le l'église principale de Compiègne, il y a aussi un morceau de la Sainte Tunique. Bon. Je vous présente les preuves scientifiques sur la Sainte Tunique. Il y a beaucoup de scientifiques qui ont mis beaucoup de temps pour trouver des preuves bien sûr très fiables, parce qu'il y a plusieurs recherches sur la Sainte Tunique. Voilà, dans la chapelle de la Sainte Tunique, dans la basilique, fresque dans la chapelle. Voilà, il y a l'empereur Charlemagne qui amène la Sainte Tunique portée par les évêques. Voilà, la relique est conservée dans la boîte d'ivoire qu'on voit là. Et donc la fille de Charlemagne est à genoux, l'abbesse Théodora. Derrière, c'est l'abbaye, l'humilité de l'incarnation qui a été détruite lors de la guerre de 100 ans. Et donc il y a des malades, des habitants qui viennent pour implorer des grâces. Voilà. Ça, c'est la Sainte Tunique avant 2016, depuis la Révolution jusqu'à 2016. Donc, on voit, il y a des trous. Alors, le tissu en couleur plus claire, ça, c'est le tissu de support. Voilà. Donc, on colle les morceaux de la Sainte Tunique dans l'ordre sur ce tissu de support pour soutenir la Sainte Tunique. Donc, dès 1882 jusqu'à 92, on découvre que c'est une pièce tissée de haut en bas, une pièce unique, sans couture. Ça, c'est très compliqué de faire une pièce comme ça avec deux petites manches en plus. Mình thấy là đây là cái áo thánh của Chúa trước năm 2016, từ cuộc cách mạng Pháp tới trước năm 2016. Có những cái lỗ hổng là bởi vì sau cuộc cách mạng Pháp cha xứ gom lại nhưng mà chưa đủ. Thì từ năm 1882 đến 1892 là các nhà khoa học thời bấy giờ đã phát hiện ra, đã nghiên cứu, đã tìm thấy là cái áo này được dệt từ trên xuống dưới, không có đường khâu mà lại có hai cái ống tay. Và cái nghệ thuật dệt mà không có đường khâu mà có hai ống tay chỉ có tồn tại trước thế kỷ thứ nhất mà thôi. Còn từ thế kỷ thứ hai trở đi, những cái di vật bằng vải tại các bảo tàng lớn trên thế giới đó là đều có đường khâu hết. Thì chỉ có trước thế kỷ thứ nhất mới dệt được cái sau đó thì cái kỹ nghệ dệt này nó bị biến mất đi, không có được lưu truyền. Les tissages identifiés en Syrie et au nord de la Palestine au 1er siècle. Et donc après on découvre cette tunique est faite par la laine de mouton. Elle est colorée
Et Saint Jean lui-même précise lors de la passion de Jésus-Christ que cette tunique est colorée avec la couleur pourpre, couleur nghĩa là màu nâu xám. Đây là cái màu đã được nhuộm mà nó không hề mất sau 2000 năm. Và mình thấy là đây cũng là một cái phép lạ, một cái di vật bằng vải chỉ có để trong một cái hộp bằng kiếng, nó không có bảo quản một cái gì nó công phu cả. Mà những nhà khoa học người ta nói nếu mà vò cái áo này sau đó nó lại thẳng lại bình thường, chứ nó không bị rũ ra. Mình biết những cái vải mà để lâu mà chỉ cần đụng mạnh thôi là nó giã vụn ra. Còn đây áo của Chúa thì không bị sao. Và en 1932 à 1934, on découvre beaucoup de sang sur cette tunique. Voilà, avec le progrès de la science, ça y est, on découvre les taches de sang. Et donc, beaucoup de sang qui coule de deux épaules du Christ. Et beaucoup, voilà, il y a 2 grosses blessures sur les 2 épaules. Et puis beaucoup de blessures au niveau du dos de cet homme. Et en 1986, on découvre le groupe sanguin. C'est le groupe AB. Ceux qui connaissent un peu voilà, la médecine ici, ça le savent. C'est le groupe sanguin le plus rare parmi les groupes sanguins. Environ 1 personne sur 8000 qui a le groupe AB. C'est le taux dans le monde. Voilà. Et c'est le groupe sanguin qui est capable de recevoir tous les autres groupes sanguins. Dịch tiếng Việt nha. Tức là đây là những cái nghiên cứu khoa học mà trình tự đó. Thì năm 1893 là người ta để phát hiện là cái áo này được nhuộm màu xám như thế này, nâu xám. Mà chính trong Tin mừng của Thánh Gioan cũng kể một cách rất tỉ mỉ cái màu của áo luôn. Thánh Gioan nói là màu pourpre là màu nâu xám. Đó, và năm 1932 đến 1934 người ta thấy là có rất nhiều máu chảy từ 2 bờ vai của người đã mặc cái áo này. Có những cái vết thương rất lớn ở 2 bờ vai. Chúng ta nghĩ tới Kinh Thánh là chúng ta thấy khi mà Chúa vác thập giá, cây thánh giá nó phải nặng đến mức độ như thế nào. Bởi vì thứ nhất là đóng đinh của Chúa, mà người Do Thái ngày thời bấy giờ thì chắc cũng phải thước rưỡi, thước 6, thước 7 gì đó. Dạ, tức là cũng đã cao rồi, thì cây thánh giá phải rất là cao và rất là nặng. Cho nên đè lên 2 bờ vai và chảy rất nhiều máu từ 2 bờ vai chảy xuống. Và người ta cũng phát hiện rất nhiều những cái vết thương hằn trên cái áo này mà ở phía lưng và cả trước ngực này, là lúc mà Chúa bị đánh đòn, những cái vết thương nó hằn trên áo và có rất nhiều máu chảy ra từ những vết thương này. Và năm 1986 thì là nhóm máu AB. Chúng ta biết là cái nhóm máu AB là nhóm máu hiếm nhất trong tất cả các loại máu. Các nhà khoa học nói là 8.000 người thì chỉ có 1 người là nhóm máu AB thôi. Mà nhóm máu AB có một cái đặc biệt đó là có khả năng nhận tất cả nhóm máu cho mình. Đó, chúng ta biết những cái nhóm máu của O thì có khả năng cho hết các nhóm máu. Còn AB là nhóm máu duy nhất mà nhóm máu nào cho nó cũng nhận được. Ok. Năm 2004, các nhà khoa học đã kết hợp với ông sous-préfet của Argenteuil để nghiên cứu carbon 14 về cái áo này. Thì carbon 14 như chúng ta biết là một cái nghiên cứu khoa học cũng khá là chắc chắn về những cái di vật cổ. Nhưng mà những cái di vật cổ bằng mà rắn chắc, ví dụ bằng gỗ, bằng đá đó thì nó xác định ngày rất là dễ. Còn cái áo này do để trong bởi không khí ẩm ướt rồi là không có được bảo quản cẩn thận đâu, cho nên là khi mà nghiên cứu carbon 14 người ta không xác định rõ được là chính xác là thế kỷ nào, bởi vì carbon 14 trên vải thì nó không có chắc chắn. Sau đó là có những cái cuộc nghiên cứu về gen di truyền thì nó mới chắc chắn. Voilà, en français, pardon.
faut parler en 2 langues. Il y a beaucoup de gens qui... Il faut que je parle en français ou pas. 1, 2, et tout de suite vous comprenez. Et donc, le carbone 14, c'est une recherche scientifique sur les objets antiques qui sont assez fiables, mais seulement sur des objets comme en matière de pierre, en bois, etc. Alors que sur les matières en tissu, c'est pas du tout fiable, parce que surtout cette sainte unique, elle n'a pas été bien conservée pendant 20 siècles à cause de l'humidité, manque de lumière, etc., etc. Du coup, les scientifiques n'étaient pas sûrs de la datation sur la sainte unique. Ils se disent entre 1er siècle et 6e siècle. Mais il y a d'autres examens sur la génétique qui, là, c'est beaucoup plus sûr, même c'est très très sûr. Le maître Gérard Lucotte, qui est le généticien, un des plus connus dans le monde, sur les recherches scientifiques sur la génétique. Parce que c'est lui aussi qui a trouvé le chromosome Y et qui ont fait beaucoup de recherches sur ADN. Donc, il a mis 20 ans de sa vie pour faire des recherches sur la Sainte Unique. Voilà. Et donc, les résultats, il n'y a pas que lui, il y a d'autres équipes aussi, mais qui donnent toujours le même résultat. Alors, les résultats sur la Sainte Unique sont publiés dans plusieurs livres, notamment les 2 qui sont les plus connus là, Sangus Christi et la Sainte Unique d'Argenteuil. Et d'autres livres en vietnamien. Excusez-moi, du coup, je n'ai pas parlé. Tức là tiến sĩ mình gọi là maître, tức là bậc thầy trong cái ngành nghiên cứu khoa học về gen di truyền, về ADN là ông Gérard Lucotte. Ông này cũng nghiên cứu về áo Chúa trong vòng 20 năm trời. Ông nghiên cứu về áo Chúa và khăn liệm ở thành Turin. Đó là cái người mà nổi tiếng nhất về giới khoa học mà nghiên cứu những cái di vật bằng vải của Chúa đó. Nhất là cái áo ở Argenteuil và cái khăn liệm ở Turin. Thì những kết quả nghiên cứu về mặt genetic thì nó rất là chắc chắn. Đó. Và những kết quả nghiên cứu khoa học của các nhà bác học đó, thì được xuất bản trên rất nhiều cuốn sách, đặc biệt là 2 cuốn sách này. Mọi người có thể tìm mua. Lúc mà lễ xong hai cuốn sách này có được bán. Tí nữa mình làm lễ bên đền thánh xong rồi các chị sẽ giúp bán sách bán cho. Voilà, les résultats des recherches scientifiques. Tout d'abord, on trouve une sorte de sueur, mais mélangée avec du sang sur la Sainte Unique, et qui correspond, bien sûr, au moment où Jésus se trouve dans le jardin de Gethsémani. Les évangélistes racontent que Jésus était dans une angoisse extrême, ou dans une stress profond. Et donc, les cieux tombent comme des gouttes de sang. Et ce sang, il y a une structure génétique très différente que du sang normal. Et les cieux mélangés avec du sang sont imprégnés sur cette tunique. Donc, le Christ a porté cette sainte tunique, voilà, au moins le jeudi saint, depuis le jeudi saint, vendredi saint, même avant. Bien sûr, il n'y a pas de temps pour changer, il est arrêté à tout de suite après. Donc, il a porté cette sainte tunique. Et on découvre, grâce à des structures du sang et ADN sur la sainte tunique, que cet homme a subi une longue agonie avant la mort, avant sa mort. Souffrance, beaucoup de supplices avant sa mort. Donc, ça correspond bien sûr à la passion du Seigneur. Il a souffert depuis le jeudi saint, le vendredi saint, lorsque les soldats de Pilate l'ont fait une flagellation.
Thứ nhất là cái mồ hôi mà có lẫn với máu của Chúa. Máu là dính trên cái áo này, mà cái mồ hôi với máu này có một cấu trúc rèn rất là khác so với là máu bình thường, không có lẫn được. Thì các nhà khoa học tìm thấy cái loại mồ hôi này trên áo, và nó tương ứng với cái lúc mà Chúa chịu khổ nạn, Chúa bị căng thẳng, bị áp lực lúc mà trong vườn Gethsemane, là trước cái sự lựa chọn là có chấp nhận cái chén đắng đó hay không, chấp nhận cuộc khổ nạn hay là từ bỏ. Và người ta cũng phát hiện ra là Chúa đã chịu đau khổ rất nhiều trước khi chết, bị đánh đòn, bị vác thập giá này kìa. Une longue agonie. Puis le jeudi saint, avec l'arrestation, dans le jardin de Gethsemane, et après la flagellation, le chemin de croix, voilà, la croix elle doit être énorme, et qui ont brisé les deux épaules de cet homme. Voilà. Gérald Licot ainsi que d'autres scientifiques connus dans le monde génétique ont fait beaucoup de recherches, notamment sur les 3 reliques en tissu. À gauche, c'est le linge qui a couvert la tête de Jésus lorsque on le descend de la croix. Selon la tradition juive, quelqu'un qui est crucifié, dès qu'il est mort, on le couvre, on couvre son visage pour ne pas montrer le visage d'un criminel. Et au milieu, la sainte tunique, et à droite, c'est le saint de Turin, qui est le linge qui a enveloppé le corps de Jésus dans la tombe. Donc tout d'abord, le Saint-Suaire qui a couvert la tête de Jésus est conservé à Oviedo, dans la basilique Saint-Sauveur, à Oviedo, au nord de l'Espagne. Donc, en haut à droite, c'est le Saint-Suaire qui a couvert la tête de Jésus. Et puis, la Saint-Suaire de Turin en Italie. On a couvert le corps de Jésus avec un linge qui couvre le dos et la face de Jésus de telle façon. Đây là cái khăn liệm ở thành Turin, người ta bọc cái xác của Chúa bằng một cái khăn rất là dài, phủ phía trước và phía sau người của Chúa. Voilà. Donc, les recherches sur les 3 reliques en tissu de Jésus qui ont donné un résultat, c'est que tous ces 3 reliques viennent du même groupe sanguin qui est AB. En plus, c'est le groupe, comme je disais, le plus rare. Une providence incroyable. Et puis, les recherches génétiques sur les matières de tissu ont montré qu'il y a 7 pollens en commun qui viennent des arbres comme Pitachia tamarin de la Palestine. Pour dire que ces 3 reliques ont la même origine, viennent du même pays, qui est le pays de la Palestine. Là, on ne peut pas dire le contraire, parce que les recherches sur les pollens, c'est-à-dire génétique sur les arbres, les fleurs, c'est très très sûr. On détermine la région, l'arbre qui a fait le tissu. Voilà. Ils viennent tous du même coin. Il faut savoir, c'est vrai qu'il faut savoir qu'au Moyen-Âge, il y a un culte de la vénération des reliques qui est très très développé, à tel point qu'il y a des abus. Il y a des abus. On a parfois, c'est rare, mais il y en a des fausses reliques. Mais toutes les recherches scientifiques sur ces 3 reliques prouvent
que c'est pas des reliques fausses. Ça vient de la même région, le groupe sanguin le plus rare. Donc, il y a beaucoup de chances, même la plupart des chances, dit que ça est porté par la même personne, le même homme, qui est un Palestinien ou un Israélite. Très important aussi, c'est sur la ceinture de Turin à gauche, voilà, à gauche, les deux images à gauche, et la sainte tunique à droite. Les scientifiques ont déterminé qu'il y a les mêmes endroits de blessure, les mêmes blessures sur les deux tuniques. Voilà, les blessures sur le corps, c'est exactement les mêmes. Ouais. Beaucoup de blessures sur les deux épaules, le dos, même au niveau de la fesse, les genoux, les jambes. Kết quả nghiên cứu khoa học về ba cái di vật bằng vải của Chúa lúc nãy con có nói đó, là người ta thấy là cùng một nhóm máu AB, và khi mà người ta phân tích gen di truyền về những cái chất liệu tế bào của các cây mà đã làm nên ba cái loại vải đó là đều đến từ một vùng, đó là vùng Palestine, là đất thánh, và cùng một nhóm máu như vậy thì đó, các kết quả nghiên cứu khoa học nói lên là do một người đàn ông Do Thái đã mặc áo này. Và đây là trong bên trái là chúng ta thấy có là tức là cái khăn liệm của Chúa, đây là hai hình bên trái, và ba cái hình bên phải là áo Thánh Chúa ở Argenteuil. Thì các nhà khoa học cũng tìm thấy là người đàn ông đã mặc cái khăn liệm và đã mặc cái áo Chúa có cùng những cái vết thương trên người, cùng những cái vị trí của các vết thương. Tức là người ta không thể làm giả. Đến mức độ đó là không thể nào làm giả. Không phải là khác nhau, hai người khác nhau, mà tất cả các nghiên cứu khoa học đều chứng minh là đó là cùng một người hết. Cùng một người đã chịu đau khổ, đã chịu những vết thương. Cái nhóm của nhà bác học Gerald là nhóm khoa học đầu tiên trên thế giới đã tìm thấy ADN về di vật thánh của Chúa. Các di vật thánh khác như ở khăn liệm ở thành Turin, hay là couronne d'épines, hay là những cái đinh đóng Chúa, hay là những màu thập giá, người ta vẫn chưa tìm thấy ADN. Mà di vật vải, cái áo của Chúa ở Argenteuil là cái di vật đầu tiên của Chúa mà người ta tìm thấy ADN. Thậm chí cái nhà bác học Gerald là một người, khi mà ông đến để ông nghiên cứu về áo Chúa, là mục đích của ông là ông muốn chứng minh là cái áo này không phải là áo mà các tin mừng đã kể, mà là áo giả. Bởi ông là một người tiếng Pháp người ta gọi là agnostic, chống lại đạo, bài trừ tôn giáo. Mà khi mà 20 năm trời ông nghiên cứu, ông càng nghiên cứu thì ông càng phải sửng sốt trước những kết quả mà mình tự tìm thấy. Và ông phải thừa nhận là cái áo này hoàn toàn tương ứng với tin mừng kể về Chúa Giêsu, và không dám chắc 100% bởi vì khoa học thì nó chỉ một phần nào đó thôi, nhưng mà tất cả các nghiên cứu khoa học đều cho thấy là chính Chúa Giêsu là người đã mặc cái áo này. Tại sao mà người ta tìm thấy cái ADN trên áo này? Bởi vì muốn tìm thấy ADN, con không có giỏi về y học lắm, nhưng mà muốn tìm thấy trên ADN thì phải có những cái hồng cầu và những cái tế bào bạch cầu. Nhưng mà những cái di vật bằng khác của Chúa trên thế giới, người ta chỉ tìm thấy hồng cầu thôi, chỉ tìm thấy máu thôi, mà người ta không tìm thấy bạch cầu. Đây là di vật đầu tiên mà với những cái công nghệ mới của khoa học, những cái ống nhòm rất là tinh vi, thì người ta tìm thấy được khoảng 8 cái bạch cầu còn tồn tại, còn đủ xác thực, còn nguyên vẹn, để từ đó cho phép tìm ra được cấu trúc gen ADN. Voilà. Donc, je dis en vietnamien, je vais maintenant traduire en français. Donc, pour déterminer l'ADN, vous le savez. Donc, il faut des globules rouges et des globules blanches.
de la personne. Et parmi les reliques de Jésus dans le monde, on trouve seulement des globules rouges qui sont faciles à conserver. Pour les globules blanches, très compliqué parce que ça peut s'évaporer. Et la sainte tunique d'Argenteuil, c'est la première relique du Christ qu'on trouve des globules blanches qui ont permis de déterminer l'ADN de la personne. Donc l'ADN de la personne nous dit que c'est un homme, c'est pas une femme. Parfois, il y a des gens qui contre la religion qui disent mais on sait jamais. Ça peut être une femme qui a porté ça. Non, mais l'ADN a prouvé que c'est un homme. Un homme de la race juive. Sur 100%. C'est un homme juif qui a porté ça. Avec une couleur de peau blanche. La peau, c'est blanche. Et les cheveux bruns. Les yeux bruns. Voilà. L'ADN dit beaucoup de choses. Ce que je vais dire, c'est des choses principales. Donc, kết quả nghiên cứu về ADN của người đàn ông đã mặc áo này thì cho thấy đây là một người đàn ông Do Thái, gốc Do Thái chứ không phải là người Pháp hay là người châu Âu hay là người châu Á này kia, người Do Thái 100%. Và người đàn ông này là da màu trắng, tóc nâu, mắt nâu. Cho nên tất cả những cái phim mà chúng ta xem về cuộc đời của Chúa Giêsu, cuộc khổ nạn của Chúa Giêsu, người ta tả Chúa Giêsu là như thế nào, người ta phải chọn một người như thế nào mà tương ứng với tất cả những cái kết quả nghiên cứu khoa học về Chúa Giêsu, từ màu da đến màu mắt đến màu tóc. Và cô lính bốc thăm cái áo này. Cô lính lúc đầu là nó lột cái áo bên ngoài cái nào, bởi vì cái áo này là cái áo lót của Chúa, cho nên là có một cái lớp vải phủ bên ngoài để che kín xác thân xác của Chúa, thân xác của người đàn ông này. Và người Do Thái người ta rất là nhạy cảm về cái vấn đề đó, cho nên người ta. Và tin mừng của Thánh Gioan kể là cái lớp vải bên ngoài đó thì nó xẻ ra, nó chia ra làm 4 mảnh và mỗi cô lính mỗi người một mảnh, giữ một mảnh. Còn đến cái áo này nó thấy không có đường khâu thì nó không muốn xé ra mà nó bốc thăm xe này được cái áo này, bởi vì không có đường khâu, nó rất quý. Mà những cái việc mà cô lính làm một cách vô tình lại là những cái điều mà các tiên tri đã tiên báo trong Cựu Ước. Các tiên tri đã tiên báo trong Cựu Ước là áo của ta chúng sẽ bốc thăm. Mais je termine par les résultats scientifiques. Vous savez que dans le monde chrétien, il y a beaucoup de miracles des hosties. Les hosties qui se transforment en sang et en chair d'un homme. Mais l'Église et les scientifiques reconnaissent seulement jusque-là 2 miracles. Trên thế giới có rất nhiều phép lạ mà mình Thánh Chúa mà mình nhận trong thánh lễ biến thành máu và thịt của Chúa. Nhưng mà cho đến thời điểm hiện tại chỉ có 2 phép lạ mình Thánh Chúa biến thành máu thịt được giáo hội và được các nhà khoa học công nhận. Thứ nhất đó là phép lạ ở bên Lanciano, ở bên Ý và miền Trung của Ý, nằm ngang với là Roma. Roma thì là giáp biển phía tây, còn Lanciano phía đông. Một linh mục, câu chuyện là một linh mục đang dâng thánh lễ do bị thử thách về đức tin, và cái lúc mà ông giơ mình Thánh Chúa lên thì linh mục này không có tin là mình đang cầm Chúa trong tay, bị yếu lòng tin, bị mất đức tin luôn. Là một linh mục mà cũng có thể có những cái thử thách lớn như vậy, thì khi mà linh mục đặt mình Thánh Chúa xuống bàn thờ trở lại thì tấm bánh biến thành máu và thịt, và máu và thịt đó vẫn được lưu giữ ở đền thánh Lanciano trong một cái relique như thế này. Là người ta xác định được nhóm máu này cũng là nhóm máu AD, và cái ADN của máu và thịt này chứng minh được đó là cũng là một người đàn ông Do Thái, trùng
hợp với áo thánh của Chúa ở Argenteuil. Lại một cái phép lạ mà chứng thực áo Chúa ở Argenteuil và khâm liệm ở thành truyền thông. Un miracle qui est reconnu par l'Église et les scientifiques de l'hostie qui est transformée en sang et en chair d'un homme, c'est à Lanciano en Italie, au centre de l'Italie. Donc l'histoire c'est qu'il y a un prêtre qui était en train de célébrer la messe au moment où il soulève l'hostie pour montrer à l'assemblée au milieu de la messe. Il a perdu sa foi. Il ne croit pas que c'est Jésus qui est dans ce morceau de pain. Et donc, quand il dépose l'hostie sur l'autel, avant de bénir ou consacrer le vin pour qu'il devienne le sang du Seigneur, le morceau de pain est transformé en sang et en chair, et un morceau de chair. Le morceau de chair, les scientifiques ont déterminé que ça vient de la chair du cœur de l'homme. Et l'homme est en train un homme qui a une angoisse, beaucoup d'inquiétude, voilà, beaucoup de souffrance. Et le sang, le groupe sanguin et l'ADN de la personne, on a contesté que c'est un homme juif aussi. Même résultat avec la Sainte Unique d'Argenteuil. C'est à Buenos Aires, en Argentine, la capitale de l'Argentine. Donc, c'était en 1996, très récent, vous voyez. Voilà. Et l'histoire, c'est que après une messe du dimanche, donc la dame qui s'occupe de la sacristie, elle ferme l'église. Et quand, au moment où elle pousse la porte de l'église, elle découvre que derrière la porte, il y a un morceau de l'hostie. Il y a l'hostie, quoi, qui est là. Quelqu'un qui a communié sans le respect et a jeté l'hostie derrière la porte. Et donc, elle a appelé le curé. Le curé, selon le rite de l'église, il n'est pas obligé de communier parce que, pour éviter les risques d'hygiène. Voilà. Il est conscient, il met l'hostie dans un verre d'eau. Et il met le verre d'eau dans le tabernacle pour que l'hostie se fonde doucement, naturellement dans l'eau. Et après, on peut verser l'eau dans le jardin, dans la terre, pour respecter le processus naturel. Et il a laissé ce verre d'eau avec l'hostie à l'intérieur pendant 4 jours dans le tabernacle. Et au bout de 4 jours, il revient à l'église, il ouvre le tabernacle, il découvre que l'hostie est transformée en sang. Et il y a aussi un morceau de la chair d'un homme. Voilà qu'on voit l'image en bas. Et donc, c'était le pape actuel, le pape François. À l'époque, il était cardinal du diocèse de Buenos Aires, cardinal Georges Bergoglio. Donc, le cardinal, il a reçu tous les photos, le verre d'eau, l'hostie. Il a envoyé tout ça aux États-Unis pour que les scientifiques américains font des recherches de manière plus sûre et qui ont trouvé le groupe sanguin, c'est toujours le groupe AB, le groupe sanguin de Jésus. Pas que Jésus, mais bien sur les reliques de Jésus. Et puis, l'ADN de la personne, c'est un homme juif, peau blanche, les cheveux blancs, bruns, même résultat que Lanciano et Argenteuil. Et puis le morceau de la chair, c'est un morceau qui vient du cœur de l'homme. Et on trouve, par les recherches de Sylvium, on constate que c'est le cœur d'une personne qui est en train de souffrir. Beaucoup d'angoisse, beaucoup de stress. Voilà. Pour nous dire que jusqu'à aujourd'hui, Jésus continue ses souffrances à cause du péché de l'homme. Năm 2016 đó, Ostension là thường 50 năm mới trưng ra có một lần thôi. Thì đây là năm 2016 được trưng ra như vậy. Thì chúng ta thấy là các nhà khoa học người ta đã thay cái
vải đệm màu trắng bằng một cái vải đệm màu nâu giống cái màu áo của Chúa để cho nó đẹp hơn, với là để cho nó nổi bật những cái vệt máu dính trên áo. Và maintenant, si vous avez des questions, c'est le moment de les poser parce que voilà, vous venez de découvrir beaucoup de choses sur la Sainte Tunique. Beaucoup viennent pour la première fois, alors là. Cái áo, tại sao con thấy áo Chúa mặc dài mà sao trên này có một khúc vậy? Dạ, ở trên hình thì mình thấy nhỏ như vậy chứ không có nhỏ đâu. Áo Chúa dài 1m1, 1m1, gần 1m1. Tức là khi mà Chúa mặc cái áo này là áo lót đó, áo trong cùng rồi đó. Nhưng mà nó dài và nó phủ cho tới ngang đùi luôn. Dạ, đó là truyền thống của người Do Thái, áo lót chưa? Người ta không có mặc áo lót giống như mình thời buổi bây giờ mà nó dài, nó che luôn những cái phần kín. Dạ. Mà không có theo dõi từ đầu nhưng mà con muốn biết được cái áo Chúa đó tìm thấy từ đâu ạ? Voilà. Donc, au début, si on veut dire selon la tradition, voilà. Tout de suite, après la mort, après c'est la résurrection, l'ascension, quand Jésus monte au ciel, Jésus n'est plus là avec les apôtres. Donc, ils veulent garder les souvenirs de Jésus pour commémorer la vie de Jésus. Ils ont racheté tous les objets de Jésus que Jésus a utilisés durant sa vie. Même les morceaux de la croix, les clous, les sandales de Jésus, dont les vêtements de Jésus. Et après, c'est selon ça, surtout deux historiens au 5e et 6e siècle, cette tunique est conservée dans l'Empire Byzance jusqu'à l'an 800, quand l'impératrice Irène de Byzance a offert à l'empereur Charlemagne lors de son sacre. Thầy có cần phải hỏi trong này có bao nhiêu người biết tiếng Việt và bao nhiêu người biết Pháp? Dạ, em có hỏi là lúc này em có hỏi là có ít người nói tiếng Pháp, nhưng này vẫn cứ nói 2 thứ tiếng rồi. Bánh lễ hiến và máu Chúa là năm bao nhiêu ta biết hả? Năm 700, oui, j'ai oublié de dire. C'était à Lanciano en Italie, l'an 700. Donc depuis l'an 700 jusqu'à aujourd'hui, en tout, il y a 500 recherches scientifiques sur le miracle à Lanciano. Et qui donne toujours le même résultat. Même personne, un juif qui a beaucoup souffert, qui a le morceau de chair, ça vient du cœur de l'homme, etc. Le groupe sanguin AB. Ủa chết rồi. Và con muốn có cái câu hỏi ở vấn đề tâm linh là trong chính sách đó nói là chính Đức Mẹ may, mà Đức Mẹ may cho Chúa lúc còn nhỏ, và cái áo này lớn lên với Chúa. Chúa lớn bao nhiêu thì cái áo lớn bấy nhiêu. Đó, khi mà Chúa đi rao giảng tin mừng là lúc đấy Chúa đã 30 tuổi rồi. Dạ. Mà theo truyền thống của người Do Thái á, thì nhất là những gia đình mà bình dân thì người cha mẹ không có tiền để đi mua quần áo cho con, rất là mắc. Cho nên là người mẹ tự dệt với cái kỹ nghệ dệt của thời bấy giờ. Thì Đức Mẹ dệt cái áo này cho Chúa. Chắc là lúc đấy Chúa, trước khi Chúa đã đi rao giảng tin mừng, lúc Chúa lớn rồi, cho nên áo nó mới dài như vậy. Dạ. Giữ cái áo của Chúa trong tay của mình bên đồi cận về. Dạ, giúp hôm nay hai cha sẽ giúp chúng ta về mặt thiêng liêng, tức là cái phần viếng áo Chúa là đầu tiên. Tập hát xong là viếng áo Chúa thì mình trong khi ca đoàn hát, mọi người cũng có thể hát và ta xếp hàng một đi lên để có thể chạm và sờ vào một cái màu nhỏ của áo Chúa để trong một cây thánh giá rất đẹp, mình có thể chạm vào. Có người sẽ désinfecter lên màu. Sau đó là mình có thể cầu nguyện xin ơn, bởi vì một kính nữa quay nhà thờ ta sẽ giải thích phần tiếp theo.
cô đi ra gì nữa. Kết mở cái này ra ngồi đâu? Ly ơi ngồi đâu vậy em? Đây, ngồi con ra. Có tập hát không? Tập thì 1-2 bài. Hôm nay là tôi sẽ dạy cho mọi người ý nghĩa về nguồn gốc lịch sử thiêng liêng, những cái ân sủng của Áo Chúa mà chúng ta sắp xin Chúa, xin Chúa, cầu xin Chúa qua những hộp sáng hơn, màu vàng sáng hơn, và có một cái lớp kiếng đó. Thì sau cái lớp kiếng đó là Áo Chúa được quấn lại và bảo quản ở đó. Tí là chúng ta xếp hàng đi lên đây chạm vào Áo Chúa, cầm nến, thắp sáng nến. Lát nữa mới thắp thì sắp bây giờ xong rồi ekip ban đón tiếp sẽ chúng ta đi qua đây và đi có một cái lối đi dưới cái hurricane, có một cái lối đi bên trong sau cái bàn thờ có một lối đi. Chúng ta đi dưới để chúng ta có thể chạm tay lên cái trần của lối đi đó. Voilà. Pour le temps de la vénération de la Sainte Unique, tout d'abord, je vais vous parler des vertus spirituelles, des vertus de guérison de la Sainte Unique. Et après, on va faire la procession pour s'avancer vers le morceau de la Sainte Unique au milieu de cette croix. Et après, vous allez vous diriger vers la divinité. Chúng ta có thể trở lại về thời gian nhưng chúng ta có thể bị rời xa Chúa. Chúng ta có thể bị lung lay về thông tin. Cho nên nhiều người cảm thấy là xin Chúa tình thương, tình yêu của Chúa để sưởi ấm cuộc đời của chúng ta trong những hoàn cảnh dịch bệnh mà thế giới đang phải chống chọi, mỗi người chúng ta đang phải đối đầu. Chúng ta có những cái mệt mỏi, có những cái thất vọng trong cuộc sống. Chúng ta gặp những thử thách về đời sống vật chất, đời sống gia đình và ngay cả đời sống đức tin vân. Đôi khi chúng ta đi được xa Chúa. Thế thì có những thử thách, những đau khổ, những vẫn lo lắng trong cuộc sống mà chúng ta rời xa Chúa. Nay qua cái việc chúng ta tôn sùng Áo Chúa, chúng ta nghiến Áo Chúa, chúng ta xin ơn Chúa, xin những ơn lành về thân xác, bệnh tật, đau đớn, tuổi thân. Nhưng mà chúng ta cũng xin Chúa chữa lành chúng ta về phần hồn, để chúng ta chút bỏ hết những sợ hãi, để chúng ta quyết tâm từ bỏ những thói hư và xấu, và chúng ta yêu mến Chúa hết lòng, hết sức, hết trí hồn, và yêu mến tha nhân như chính mình vậy. Như
mọi người giờ đây sẽ được hướng dẫn xếp hàng bên viếng ao chú, chạm vào ao chú và đi dưới ce qui s'avance pour pouvoir s'approcher de ce morceau de la Sainte Tunique au milieu de la croix pour demander grâce, implorer voilà, la grâce du Seigneur. Avec des chaînes pour les affecter avec mal de gens. Ici, de côté.